Anh muốn dùng đôi mắt của anh để nói cho em biết sự xinh đẹp của thế giới này. Tinh Tinh, anh đi. Anh là Dân Tường đi. Sao hả? Không làm em thất vọng chứ? Không có phải không? Gần đây anh hơi gầy một chút. Thật ra từ khi vừa mới quen em, anh hơi mập một chút, cũng đẹp trai một chút. Có ai nói mình đẹp trai đâu, bệnh thần kinh. Tinh Tinh, em đừng khóc. Em biết chứ. Anh biết em nhất định đang khóc. Chẳng phải anh đã nói rồi sao? Anh muốn em dùng đôi mắt của anh để nhìn thế giới này. Anh phải giữ lời hứa của anh chứ. Em nên vui mới phải, đúng không nào? Anh biết nguyện vọng của em là tìm lại ánh sáng. Thế thì em có biết nguyện vọng của anh là gì không? Em không biết phải không nào? Nguyện vọng của anh chính là để cho em được nhìn thấy cả thế giới này. Đây là nguyện vọng của anh đó. Cho nên anh nhất định phải hứa với anh, em phải tiếp tục sống cho tốt, phải sống vui vẻ. Em nên nhớ, anh không rời xa em đâu. Lúc nào anh cũng bên em, giống như đôi mắt của anh vậy. Không bao giờ rời xa em, không bao giờ. Anh sẽ nhớ khi chúng ta gặp nhau lần đầu tiên mãi mãi. Anh sẽ nhớ mãi. Nhưng em yên tâm đi, anh sẽ hóa thành thần hộ mệnh cho em. Ở trạm tàu điện ngầm em phải đi hàng ngày, anh sẽ luôn bảo vệ cho em. Anh yêu em. Tinh Tinh à. Tinh Tinh, thức dậy đi, nhanh lên. Anh đã nhìn thấy cầu vồng rồi, thật vậy không? Phía dưới cầu vồng là một ngọn núi nhỏ. Bên cạnh ngọn núi nhỏ có một cây cổ thụ rất lớn. Bên cạnh cây cổ thụ đó có một con suối. Con suối rất trong. Trong con suối có một chiếc cầu nhỏ rất xinh đẹp. Nếu em muốn anh vẽ bức tranh này, anh nhất định sẽ vẽ được bức tranh này một cách rất sống động. Em tin không? Em rất thích anh có thể hình dung mọi thứ rõ ràng hơn. Ngốc thật. Anh chính là đôi mắt của em mà. Dĩ nhiên là phải cho em nhìn thấy ánh sáng chứ. Nhưng anh cũng phải hứa với em, chúng ta đều phải ở bên nhau mãi mãi nhé. Anh xin hứa với em. Dân Tường à, tuy em không nhìn thấy gì, nhưng em có thể tưởng tượng ra cảnh đó nhất định là rất đẹp. Tin anh đi, một ngày nào đó em sẽ nhìn thấy tất cả mà.
己可以慢慢移动。没有你，我以为世界照常转动，直到光照不进我那般隐居的窗口，直到爱叫醒我隐藏起来的脆弱。其实我爱着你，只是我骗自己。我要的世界原来在你眼里。其实我抗拒你，却找到更多的证明。那干了的泪原来在你眼里。2 tháng sau, tôi là Phó Tinh Tinh. Lâu lắm không gặp rồi. Trải qua một thời gian nghỉ ngơi, tôi đã trở về cương vị làm việc của tôi. Không biết các bạn có chú ý đến những người đi ngang qua chúng ta không? Trong lúc chúng ta đi làm và tăng ca về, trong thời gian đó, họ là người xa lạ của các bạn. Có lẽ trong khoảnh khắc kế tiếp, có lẽ họ sẽ là người thân nhất và không thể mất đi của các bạn. Số người đó có lẽ sẽ tiếp tục cùng đi với các bạn trong từng giai đoạn của cuộc sống. Trong suốt cuộc đời bạn, đôi khi các bạn sẽ thừa nhận hạnh phúc là thứ ông trời đã ban tặng. Người phàm chúng ta không thể cưỡng được. Cho dù hai người có yêu nhau thật lòng đi nữa, cũng chưa chắc có thể được ở bên nhau. Cho nên chúng ta cần phải nắm bắt từng cơ hội. Người sống trong đô thị như chúng ta đều đã quen đi làm khi mặt trời mọc, tan sở khi mặt trời lặn. Đôi khi chúng ta phải tăng ca, đôi khi phải làm việc tới sáng, khiến cho tiết tấu chúng ta quá nhanh, khiến cho ký ức của chúng ta càng lúc càng mỏng manh. Bận đến nỗi xém tí nữa thì đã quên tình cảm rồi. Ân nghĩa là gì trong mấy chục năm ngắn ngủi của một đời người? Nếu như bạn có thể ở trên đường phố, trong nhà hàng, hay là ở trạm tàu điện ngầm, gặp được một người có thể nương tựa vào cuộc sống với mình cả đời, thì chuyện đó chỉ là chuyện may mắn đến chừng nào. Nhưng chỉ cần trong chúng ta có tình yêu thôi, thì sự quan tâm bao dung giữa người và người trong chúng ta sẽ được truyền hết đời này đến đời nọ. Giống tàu điện ngầm dưới chân chúng ta vậy, có liên quan mật thiết, trôi mãi không ngừng.
回到了在我面前的勇敢。其实我爱着你，只是我骗自己。我要的世界倒映在你眼里。即使我抗拒你，却找到更多的证明。那干了的泪，原来在你眼里。爱着你，我懂了，不再骗自己。那明天的我正在等你相遇。